Đây tôi giới thiệu cho các bạn về một dòng máy là máy khoan các loại bê tông KSCD PW6, khoan được 150 mm nha các bạn nha, 150 mm. Nhưng mà các bạn khoan cũng 150 thì các bạn khoan một vài lỗ thôi, chứ các bạn khoan mà trường kỳ kháng chiến thì các bạn nên mua cái KSCD PW10. Tại vì thì các bạn khoan, các bạn cứ tưởng tượng các bạn gánh được 50 kg mà các bạn cứ để các bạn gánh hoài thì nó sẽ, các bạn chịu không nổi. Thì máy nó cũng vậy thôi, hiệu suất của nó cũng khoảng là 80% 90% thôi, không thể nào mà chạy maximum 100% chạy liên tục được các bạn ạ. Đây chúng ta sẽ nhìn thấy tem của công suất KSCD PW6 150 mm. Dòng điện của nó là 220V nữa các bạn, công suất của nó là 2400W, 50Hz, made in Korea. Rồi tôi sẽ xoay quanh cho các bạn xem về máy khoan các loại bê tông Hàn Quốc, công suất Hàn Quốc. Đây đây là thanh nhôm, khác biệt với mấy máy Hàn Quốc nó là thanh sắt nha các bạn nha. Nhôm thì nó sẽ chống sét và nó sẽ tốt hơn, bền hơn, rồi dễ trượt hơn các bạn, không bị rít. Rồi đây là tay quay các bạn, tay quay chúng ta để quay lên quay xuống thôi. Đây là tem của máy KSU, đây là đầu khoan nha các bạn, đầu khoan này răng thưa. Và đặc biệt là máy này nó sử dụng là động cơ chổi than nha các bạn. Nếu mà công trình các bạn sử dụng nhiều thì các bạn lưu ý là chúng ta nên thăm than để tránh trường hợp chúng ta cháy rotor. Cháy rotor thì lúc đó các bạn chịu phí. Nếu các bạn mà than chỉ lỗi thay chỉ khi mà lỗi của mà hãng thôi, chứ còn cái này là do các bạn xài các bạn nha. Thì các bạn lưu ý cái này để chúng ta tránh trường hợp chúng ta bị hỏng không đáng các bạn. Rồi tôi vừa giới thiệu xong cho các bạn về dòng máy khoan các loại bê tông công suất KSCD PW6. Các bạn yêu thích kênh tôi, các bạn có thể nhấn subscribe để hỗ trợ tôi làm một số hàng chính hãng mới. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn.